Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì theo yêu cầu mình sẽ làm cái món bánh tay heo, món bánh của tuổi thơ. Mời các bạn đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Thì mình dùng đây là 200g bột mì. Bột mì này là bột mì đa dụng. Thì bột mì đa dụng các bạn dùng hiệu nào cũng được hết. Thì mình lượng 2 chén là 200g. Tiếp tục là 1 muỗng canh bột cacao hoặc là bột Milo, 1 muỗng cà phê bột nở. Thì bột nở này có cũng được, không có cũng không sao ha, mình có thể bỏ qua. 50g đường là tương đương 4 muỗng canh dung. 120ml sữa tươi không đường, thì chọn cái loại không đường nó ngon hơn. Rồi mình chia ra 2 tô, mỗi một tô là 100g bột. Cho vô chút xíu muối. Đường thì chia ra làm 2 tô, mỗi một tô là 2 muỗng canh. Bột nở cũng chia đều ra làm 2 luôn. Bột nở mình dùng cái hiệu baking powder á. Rồi mình sẽ lường trong cái tô bên đây là cái bột cacao, rây nó lại ha, cho nó mịn. Cho vô mỗi một tô 1 muỗng canh dầu ăn, để cho cái bánh của mình nó có cái độ mềm mịn á. Trộn đều 2 loại bột. Thì mình chia cái sữa tươi này ra. 120ml thì mỗi một tô là 60ml, chia đều ra 2 tô. Rồi bây giờ mình sẽ bóp bột và mình nhồi cho nó mịn lại. Nhồi một hồi thì cái bột nó mịn và nó tụ thành một khối vậy là được rồi nè. Mình để một bên, tiếp tục nhồi tiếp cái bột cacao. Cái bột cacao này á, các bạn muốn đậm màu thì mình cho nhiều, còn muốn nhạt thì mình cho ít lại. Để hai cái loại bột mình ủ 15 phút. Sau 15 phút thì để cho bột nó mịn hơn thì mình dỡ cái khăn ra ha. Bây giờ mình sẽ lấy bột ra. Gắt bột khô lên để mình chống dính cho bột. Rồi mình cho khối bột ra nhồi. Các bạn nhồi khoảng chừng 5 phút. Nhồi và mình phủ bột khô vậy nè, gập bột lại. Làm vậy á, thì cái bánh của mình nó ngon. Nhồi xong hết thì các bạn cán bột ra. Cán cho nó mỏng hai màu lại. Cán trong lúc cán thì nhớ phủ bột áo ha, để cho nó không có bị dính. Rồi bây giờ mình sẽ lật cái bề này lại nè. Tại vì cái bề dưới nó sẽ ẩm hơn so với cái bề trên. Và các bạn thoa nước vô. Mình thoa nước để cho cái bột nó dễ bám dính với nhau. Thì mình chồng hai cái loại bột lại. Chồng 2 miếng lại rồi các bạn kéo nó ra cho nó bằng. Cán càng mỏng thì cái bánh của mình nó càng đẹp. Cho hai cái lớp bột này nó dính chặt, nó không có bị bung. Rồi bây giờ sẽ gấp cái mép nó lại và mình cuộn. Cái mép này các bạn gấp càng nhỏ thì một chút nữa cái sấy ở trong cái lỗ tai heo á, nhìn nó đẹp mắt. Và mình cuộn phải chặt tay thì nó mới đều lớp. Cái phần mép này còn dư chút xíu nè, cắt bỏ đi để cho cái cục bột á nó đẹp. Và thoa chút xíu nước gấp cái mép lại cho nó sát. Rồi mình sẽ kéo lắp cái phần bột cacao lại, không cho cái màu trắng nó lú ra. Lăn lăn đó. Hai cái đầu thừa này cắt bỏ bớt. Rồi mình sẽ cho nó vô cái màng bọc hay mình phủ nó lại. Phủ cho nó chặt lại thì mình cho nó vô trong tủ lạnh á, cho nó lạnh và nó cứng lại ha. Lăn lăn đó nè. Và mình cho vô trong tủ đông khoảng 2 đến 4 tiếng cho cái khối bột nó cứng lại thì mình cắt mới được. Mình để hồi nãy giờ á, đến khi nào mà nó cứng là được à. Lúc này nó cứng cũng giống như là cục nước đá rồi đó. Nhưng mà mình bóp vô nó sẽ có cái độ mềm ở giữa ha. Giờ dỡ cái màng bọc này ra. Càng cứng thì cái cục bột của mình dễ cắt.
Còn nếu mà nó mềm quá thì khó cắt lắm, cắt nó dễ bị mềm, nó bể ra. Mình sẽ cắt những cái lát mỏng mỏng nhỏ nhỏ. Đây, cắt mỏng mỏng vậy nè, mình chiên lên nó giòn ngon. Dầu khi mà nó nóng lên, nó sôi thì mình sẽ thả những cái miếng bánh vô. Các bạn thả vô á, cho nó ngập dầu á, nó đụng dầu á, cái nó bung lên ha. Tại vì khi mà mình cắt ra á, trong là thời gian mà mình cắt á, cái cục bột nó cũng hơi mềm á, thì mình thả vô dầu cái tự động nó sẽ bung ra. Và chiên với lửa nhỏ, chiên từ từ cho nó vàng đều. Đừng có chiên lửa áp quá, nó không ngon. Chiên vàng hết thì mình sẽ gấp bánh ra. Vừa chiên á, các bạn vừa cắt luôn. Làm vậy á, thì bột của mình nó không bị mềm. Và mình chiên hết cái phần bột ha. Đây, bánh của mình cực kỳ giòn luôn. Và mình đã chiên xong hết rồi đó. Bánh của mình được bao nhiêu đây nè. Thì những cái phần bột dư thừa mình cắt bỏ đó, để cho cái khối bánh nó đẹp. Đây, cái lỗ tai heo nhỏ nhỏ xinh xinh, có cái sấy tròn ở giữa nhìn rất là đẹp nè. Màu trắng và màu nâu nâu, đen đen, xám xám. Giòn gụm luôn. Cái bánh này á, các bạn cắt càng mỏng thì nó càng giòn. Đây, mình bẻ ra nè, cái nào cũng giòn hết á. Và bánh này á, các bạn ăn vô nó ngọt và nó thơm cacao lắm luôn. Rất là ngon và thơm cái mùi sữa nữa. Thì ngoài cái sữa tươi, các bạn cũng có thể thay thế bằng nước cốt dừa hoặc là nước lọc bình thường. Với cái lượng đường vậy thì mình thấy nó cũng ngọt vừa ăn luôn. Bánh cực kỳ giòn ngon. Và bảo quản ở trong cái hộp hoặc là trong cái túi ni lông để cho nó giữ được cái độ giòn, thì mình ăn được khoảng 1-2 tuần luôn. Và cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Đừng quên like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ mình, bấm vô cái chuông để nhận thông báo mỗi khi mình ra video mới nhất nha. Xin chào, hẹn gặp lại video tiếp theo.